Cách tạo âm a u. Đầu tiên, khẩu hình giống âm a bướm, hàm mở rộng theo chiều ngang và chiều rộng. Lưỡi thả lỏng, chạm nhẹ vào hàm dưới, sau đó chu miệng về phía trước, tạo ra âm u dài, trượt thật mượt từ âm a bướm sang u dài, vang và rõ. Ao, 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 cow, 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 sound, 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 mouth, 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 crowd, crowd, crowd.